Xin chào tất cả các ông bà bố mẹ, chào mừng các ông bà bố mẹ đã đến với vòng chung kết của Spelling Bee 2025 của các bạn nhỏ khối khám phá 4 sang 5 tuổi ạ. Cuộc thi của các con sẽ diễn ra trong một ít phút nữa thôi ạ. Các ông bà bố mẹ hãy cùng cổ vũ cho các con từ nhà thật nhiệt tình nhá. Cảm ơn mọi người ạ. Everyone excited? Yeah. Are you excited? Okay, hi everyone and welcome to our exciting Spelling Bee! This competition isn't about spelling words, it's about discovering the magic of English. So, we'll get to recognise letters and sounds, you'll get to blend them into sentences, and you will get to practice listening, speaking and reading too. But most important part is you're going to fall in love with learning English. So we will have 4 main rounds and special rescue round. The first round, Miss Nawai, can you show it? The first round is warming up round. We have the easy question to help you get started. The second round, we will move up round, and we have a little harder questions. And the rescue round, let's try our best and get back to the game. Are you excited? Yes. We have the 4th round, flying up round. It's time for some tricky questions. It's just a little bit hard. And the last round is final round. Who will have more points and many points will get to the champion. Okay? So, teacher. Okay guys, so each round has 10 questions. For each correct answer, we'll get 1 point. The player with the most points at the end will move to the next round. Let's try our best and have lots of fun. Are you ready? Con gái tập trung lắm nè Minh nha. But this time we will have some rules for you. Minh cổ vũ cho con gái nhá. Everyone say aloud. Rules number 1. Sit nicely. Rules number 2. Listen to teachers. Rules number 3. Can you look at your friend's answer? No, we say don't look at your friend's answer. And rules number 4 is when I count to number 0, you show up your answer high or low. High or low? High answer. Okay, are you ready? Yes, let's get started with the number 1. Okay, I want you to listen and choose the correct image. Sing. Sing. Is that 1, 2 or 3? The word is sing. Time starts. Three, 1, 0. Wow. Well done, guys. The
Question number 3. Grass. Grass is in picture number 1, 2, or 3. The word is grass. 15 seconds start now. Okay, question number 5. Hook. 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 So it's picture number 1, picture number 2, or picture number 3. The word is hook. Time starts. Show up. The answer is number 1. Great job, guys. Great job. Congratulations. Next question. We have the number 6. Chuột ơi. What is this? Look at the picture. What is this? Number 1, rope. Number 2, jump. Number 3, rich. Listen one more time. What is this? Number 1, rope. Number 2, jump. Number 3, rich. Time starts. Three, 2, 1, 0. The answer is number 3. When I count to number 0, you have to show up my answer, okay? Remember. Chuột ơi. Number 7. Question number 7. Look at the picture and answer the question. What is it? 1, tape. 2, paint. Or 3, light. So have a look at the picture and tell me, is it number 1, tape, number 2, paint, or number 3, light? Time starts now. Answers now. The answer is number 1. Good job. Great job, guys. Great job. Question number 7 is next is number 8. What is
this. Remember, be quiet. Look at the picture. This is an animal. Number 1, beetle. Number 2, grasshopper. Number 3, ladybug. One more time. What is this? 1, beetle. 2, grasshopper. 3, ladybug. 10 starts. Don't show up the answer right now. Put it out, please. Who's sitting down? Show me your answers now. The answer is number 2, the grasshopper. Very good, everyone. Okay, guys, so for this round, you need to listen and find the letter that you hear. Okay, so you need to be quiet and listen and find the letter that you hear. The judge will give you the basket. In the basket, you will have the letters. Alright. Cha mẹ Hằng, thể lệ thi của các con là các bạn nhỏ sẽ lần lượt trải qua các câu hỏi ở các vòng. Với mỗi câu trả lời đúng thì các con sẽ giành được 1 điểm. Cuối mỗi vòng thì các con sẽ được tổng số điểm của mình trong vòng thi đó, và các bạn nhỏ có số điểm cao nhất sẽ bước vào vòng tiếp theo. Đó. Sau vòng 1 và vòng 2 các con sẽ có một vòng là vòng cứu trợ. Khi đó thì các con đã bị loại ra khỏi sàn đấu sẽ có cơ hội 2 để có thể quay trở lại sàn đấu, tiếp tục tham gia vào vòng 3 và vòng 4 ạ. Bạn nhỏ có số điểm tổng cao nhất của vòng 3 và vòng 4 sẽ trở thành nhà vô địch của cuộc thi năm nay ạ. Các con đang ở trong vòng thi warm up là những câu hỏi rất là đơn giản, nhận diện từ vựng và chữ cái thôi ạ, để bắt đầu khởi động cuộc thi một cách vui vẻ. Bố mẹ tiếp tục cùng cô cho các bạn nha. Bắt tay ạ. Find me the letter and find me the letter and time starts. Let me hear you guys to find the letter N. Find in your basket. Oh, Hide it, hide it. you know it. 2, 1, show me. Good job, guys. Letter. N. Letter. And it's correct answer. Yay! Good job. Good job, guys. Good job. Anyone who wants to go pee, stand up and go pee quickly. You have 5 seconds. Okay, your 5 seconds for pee-pee. Go, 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 go. Go, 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 Go pee, go. go pee. Các bạn nhỏ vừa mới trải qua 10 câu hỏi của vòng thi khởi động đầu tiên rồi ạ. Các con làm rất là tốt luôn. Đó, hy vọng là các bạn nhỏ sẽ tiếp tục phát huy và làm tốt như thế này ở các vòng thi tiếp theo, và nơi mà các câu hỏi sẽ khó hơn ạ. Go pee-pee. Run now. Go, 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 go. Is everyone having fun?